Khi một vị khách không xác định đi vào khách sạn thì hệ thống nhận dạng sẽ bắt đầu nhận dạng khách hàng. Lúc này hệ thống nhận dạng sẽ thông báo là một vị khách mới đang đến khách sạn và không có thông tin, chưa có thông tin trong hệ thống, thì chúng ta bắt đầu thêm mới thông tin cho vị khách này. Chúng ta chọn New Guest, nhập họ và tên cho khách hàng. Chúng ta sẽ chọn giới tính, chọn trạng thái kết hôn và chọn phân khúc khách hàng là khách hàng mới. Tiếp tục chúng ta sẽ nhập số điện thoại di động, số chứng minh nhân dân, ngày làm chứng minh nhân dân, và nơi chốn. Tiếp tục là số điện thoại di động. Sau đó chúng ta sẽ chọn avatar cho khách hàng. Ở phần avatar chúng ta có thể sử dụng chọn từ máy tính hoặc là chụp từ camera. Thì ở đây chúng ta sẽ chụp từ camera. Rồi chúng ta sẽ chọn Save. Rồi lúc này khi khách hàng đi vào hệ thống thì hệ thống nhận dạng sẽ trả về vì khách này đã có trong hệ thống với tên gọi với tên là Lê Minh Hiếu. Chúng ta sẽ bắt đầu check in cho khách hàng. Chúng ta chọn một phòng nào đó. Ở đây chúng ta chọn phòng 102, sau đó chọn check in. Chúng ta chọn Add Guest. Lúc này ở phần danh sách khách hàng recognition vẫn chưa có thì chúng ta sẽ swap qua bên chọn tất cả khách hàng hoặc là quay trở về recognition. Thì chúng ta khách lúc này hệ thống sẽ bắt đầu nhận dạng khách tiếp. Rồi sau đó chúng ta sẽ refresh lại cái danh sách này thì nó sẽ hiện tên khách hàng đó lên, và chúng ta chọn khách hàng đó, chọn Save. Rồi sau khi khách hàng đi vào là hệ thống thì hệ thống sẽ trả về với thông tin là khách hàng này đang ở trong khách sạn với ở phòng 1102. Khi mà một khách cũ đã quay lại khách sạn thì khi khách cũ đó đi vào hệ thống thì hệ thống nhận dạng và sẽ trả về là khách hàng này là khách hàng đang trở lại và chưa có phòng nào hết, chưa có check in, chưa có booking. Thì chúng ta bắt đầu thực hiện booking cho khách này. Chúng ta chọn một phòng, ví dụ ở đây chúng ta chọn phòng 1103, chúng ta chọn booking, chọn thêm khách. Lúc này thì hệ thống nhận dạng đã nhận được một khách tên là Lê Hoàng Nhí. Chúng ta chọn vào, rồi chúng ta chọn Save lại. Thì lúc này hệ thống thông báo là đã booking thành công và cái phòng booking là phòng 1103 với khách hàng là Lê Hoàng Nhí. Sau đó chúng ta trở lại hệ thống nhận dạng thì lúc này hệ thống nhận dạng sẽ trả về thông tin là khách Lê Hoàng Nhí đã booking ở phòng 1103. Rồi sau đó chúng ta thực hiện check in cho khách hàng đã booking thì chúng ta chọn vào phòng đó và chọn check in. Rồi thì lúc này trên hệ thống đã cập nhật là khách hàng Lê Hoàng Nhí đã check in ở phòng 1103, và khi khách hàng này trở về hệ thống nhận dạng thì lúc này là hệ thống đã báo thông tin là khách hàng này đang ở khách sạn phòng 1103. Rồi lúc này thì thông tin về tour blacklist thì vẫn chưa có gì hết. Để thêm một thông tin về service thì chúng ta sẽ chọn vào phòng đó, chọn một cái service, chọn add new service item. Chúng ta chọn một service bất kỳ, ví dụ như là chúng ta chọn bicycle rental. Chúng ta chọn số lượng là 1 và chọn ngày là ngày 2. Ok, ta theo lại. Rồi thì lúc này chúng ta khách hàng sẽ đi vào hệ thống nhận dạng. Thì lúc này là hệ thống nó cập nhật là khách hàng này đã có một cái service list mới, đó là bicycle rental vào ngày 2 tháng 2.
khi một khách hàng đã check in và xuất hiện trước hệ thống nhận diện khách hàng thì hệ thống sẽ nhận diện ra khách hàng đó và số thông tin. Thì lúc này ở đây khách hàng này đang ở phòng 1105, ngày check in và ngày check out. Ở đây khách hàng này có hai cái tour, là tour Ngũ Hành Sơn đã hoàn thành, và một cái tour Hội An sắp diễn ra vào tối ngày 2 tháng 2. Khách sau khi check in thì khi đứng trước hệ thống nhận diện khách hàng thì hệ thống lúc này sẽ nhận dạng là có vị khách tên là Hậu Quốc An đang ở phòng 2013 và chưa có sử dụng một cái đồ dùng nào cả. Chúng ta bắt đầu thực hiện việc cập nhật đồ dùng cho khách hàng. Chọn phòng, chúng ta sẽ vào phần mềm của nhân viên phục vụ phòng, chọn phòng đó và chúng ta sử dụng chúng ta update cái đồ ăn và thức uống của phòng đó. Ví dụ như ở đây chúng ta chọn là bánh lây một cái, chúng ta lưu lại và tiếp tục là chúng ta chọn thêm một lon Red Bull và lưu lại. Rồi chúng ta trở về cái phần mềm của Tiếp Tân. Thì lúc này khi mà khách hàng đứng trước hệ thống nhận dạng thì hệ thống sẽ update. Ở đây hệ thống update cho chúng ta biết là khách hàng đã sử dụng được hai thứ, đó là một bánh lây và một Red Bull. Khi khách hàng có dự định check out vào ngày hôm đó thì khách hàng đó sẽ đi xuống phòng lễ tân và hệ thống nhận dạng sẽ bắt đầu nhận dạng khách hàng. Sau khi khách hàng được nhận dạng thì thông tin của khách hàng sẽ được hiện ra là khách hàng đó đang ở ngay phòng 1106 và ngày check in là ngày 1 tháng 2 và ngày check out là ngày 2 tháng 2. Nhưng lúc này đang là 3 giờ 46 phút ngày 2 tháng 2 cho nên là khách hàng này đã bị trễ. Rồi chúng ta sẽ thực hiện check out cho khách hàng đó. Rồi, chúng ta chọn payment, chọn confirm payment. Rồi, lúc này thì khách hàng đã được check out thành công. Và sau khi khách hàng này đối với hệ thống thì khách hàng này sẽ không còn thông tin về phòng nữa mà chỉ là khách hàng đã return. Khi một khách hàng đi vào hệ thống nhận dạng để hỗ trợ cho security thì lúc này là khách hàng này đã bị liệt vào blacklist và có level là low. Thì lúc này là cái khung hiện màu vàng thì vẫn ở mức độ chấp nhận được. Tiếp tục với một khách khác, khi hệ thống nhận dạng thì khách này cũng đã bị liệt vào blacklist nhưng ở mức độ bình thường và hệ thống cũng không cảnh báo quá độ, chỉ hơn một mức ở phần low. Tiếp tục với một vị khách khi đi vào hệ thống nhận dạng của khách sạn thì khách sạn nhận diện ra đây là một vị khách đã bị liệt vào trong blacklist. Lúc này blacklist show ra là khách hàng này đang ở mức độ cao, cần được cảnh báo. Tiếp tục với một khách khác khi đi vào hệ thống nhận dạng thì lúc này hệ thống nhận dạng được khách hàng này với blacklist mức độ rất là cao, cần nghiêm cấm vào khách sạn.